Chào các bạn, hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn cách vào màn hình máy xúc thủy lực PC208 dành cho thợ kỹ thuật. Trong video lần trước tôi đã giới thiệu với các bạn cách vào màn hình máy xúc thủy lực PC208 Komatsu dành cho người thợ vận hành. Hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn cách vào như thế nào. Đầu tiên các bạn muốn vào chế độ màn hình dành cho người thợ kỹ thuật, các bạn ấn phím 4, giữ phím 4 và ấn phím 1, 2, 3 thì các bạn sẽ vào được màn hình như sau. Như vậy trên màn hình các bạn đã vào được chế độ dành cho người thợ kỹ thuật. Ở trên màn hình các bạn là menu, tức là các menu quản lý của máy. Chúng ta có các menu như sau. Thứ nhất là menu giám sát, thứ hai là menu về ghi mã lỗi, thứ ba menu về ghi về lịch trình bảo trì bảo dưỡng, thứ tư menu về ghi về chế độ, chúng ta có thể thay đổi chế độ bảo trì bảo dưỡng, thứ năm menu ghi về số điện thoại liên hệ mà chúng ta có thể đặt vào để cho người sử dụng máy có thể liên hệ với chúng ta. Cái thứ sáu là menu về default, tức là menu về mặc định. Số 7 là menu về điều chỉnh các thông số. Số 8 là chúng ta cắt xi lanh. Số 9 là cho lỗ nhưng mà kim không phun. Số 10 là tính toán mức tiêu thụ nhiên liệu. Số 11 là hệ thống cài đặt hệ thống cộng chắc, và số 12 là chế độ về tin nhắn. Sau đây tôi xin giới thiệu với các bạn từng hạng mục một. Thứ nhất là menu giám sát. Các bạn vào menu giám sát, các bạn ấn F6. Chúng ta sẽ vào được menu giám sát. Trong menu giám sát thì có 75 hạng mục giám sát các thông số của máy. Và khi các bạn muốn giám sát các thông số của máy nào đó ở trên màn hình thì các bạn chỉ cần ấn phím F3, F4 chúng bạn di chuyển, sau đó các bạn ấn xác nhận Enter F6. Tương tự như vậy các bạn có thể di chuyển sang các hạng mục khác, các bạn ấn F6 cứ như vậy, và các bạn có thể xem được liền một lúc 6 hạng mục ở trên này cùng một lúc. Đó, các bạn có thể xem được 6 hạng mục một lúc. Sau đó các bạn nhấn như vậy là toàn bộ các thông số hạng mục các bạn lựa chọn nó sẽ hiện trên màn hình các bạn có thể xem được các thông số của máy ở trên màn hình. Tiếp theo tôi xin giới thiệu các bạn hạng mục thứ hai là hạng mục về ghi về sự cố bất thường của máy. Các bạn vào dùng F6 để xác nhận thì trong sự cố bất thường của máy chúng ta có 3 hạng mục chính, đó là hạng mục về cơ khí, hạng mục về bảo trì bảo dưỡng, về điện, thứ ba là hạng mục về điều hòa. Ở đây tôi xin giới thiệu với các bạn về hạng mục về lỗi cơ khí thì các bạn chỉ cần ấn F6. Ở đây nó sẽ cho đây nội dung chúng ta biết là các thông số toàn bộ về các lỗi cơ khí đã xảy ra đối trong xe của chúng ta. Trong số hạng mục của lỗi cơ khí này các bạn sẽ nhìn thấy cột đầu tiên nói về thời gian, cột thứ hai nói về nội dung của lỗi, cột thứ ba nói về cái thời gian nó xảy ra lần cuối cùng đối với cái việc lỗi nó xảy ra đó là bao nhiêu. Cột thứ tư là cái thời điểm hiện tại, thời điểm mà nó xảy ra. Cái cột thứ ba, cái cột thứ tư thường nó giống nhau, đôi chỗ nó khác nhau, nó sẽ có thể đẩy lên hàng 1 hoặc hàng 2. Đây các bạn nhìn lại ở trong cái hệ thống của lưỡi điện. Đấy, các bạn nhìn nó gần như tương tự nhau, nhưng có cái ở đây là nó xuất hiện ở 0 giờ và lần cuối cùng là xảy ra ở dạng 1 giờ. Như vậy xuất hiện 0 lần và xảy ra 1 giờ. Đó. Đối với lỗi cơ khí các bạn di chuyển xuống thì tương tự như vậy. Lỗi về hệ thống điều hòa cũng như vậy.
Do vậy tiếp tục chúng ta sang đến thì hạng mục thứ ba là hạng mục về di chuyển, hạng mục về thông số về bảo trì bảo dưỡng. Thông số bảo trì bảo dưỡng, ở đây mỗi lần các bạn bảo trì bảo dưỡng thì nó sẽ ghi lại cho các bạn về nội dung bảo trì bảo dưỡng của xe, bảo trì được bao nhiêu lần. Tiếp tục các bạn di chuyển đến hạng mục tiếp theo, đó là hạng mục thay đổi về chế độ bảo trì bảo dưỡng. Ở đây trong các hạng mục thay đổi chế độ bảo dưỡng này thì đối với thợ vận hành của chúng ta thì chúng ta có tổng số khoảng độ 10 hạng mục, thì ở đây các bạn có thể thay đổi được. Tại sao phải thay đổi? Bởi vì đối với chúng ta thì mỗi loại dầu loại mỡ ở nơi sử dụng máy nó khác nhau. Nếu chất lượng cao thì các bạn có thể tăng lên, và chất lượng thấp thì các bạn có thể giảm đi. Ở đây nếu giả sử các bạn đơn giản các bạn ấn thì 250 giờ chẳng hạn, ví dụ như vậy, thì các bạn ấn OK xác nhận như vậy, các bạn quay ra thì nó sẽ quay về 250 giờ. Như vậy người thợ vận hành sẽ căn cứ vào đó 250 giờ sau thì họ sẽ làm sao thay thế. Tương tự như vậy các hạng mục khác cũng như vậy, các bạn có thể thay thế, thay đổi số giờ. Như vậy người thợ vận hành sẽ căn cứ vào đó để mà bảo trì bảo dưỡng. Tiếp theo đến hạng mục thứ tiếp theo đó là gì? Đó là nhập về số phone. Số phone ở đây các bạn có thể nhập số điện thoại của người quản lý của máy hoặc người sửa chữa của máy, để người thợ vận hành khi có lỗi nó sẽ hiển thị lên cái số phone này, và người ta sẽ gọi cho cái người quản lý của máy để biết. Tiếp theo đến cái lỗi default, tức là cái mặc định. Khi ta ấn xác định default ở đây thì chúng ta sẽ có tất cả những các hạng mục ở phía trong này. Ở đây các bạn có thấy là có 7 hạng mục tất cả, đúng không ạ? Như vậy chúng ta sẽ đi từ hạng mục 1, nó sẽ bao gồm cái gì? Ví dụ đối với cả khi ta ấn vào key mode thì đối với các hạng mục này thì nếu các bạn ấn vào key mode thì các bạn ấn xác nhận chế độ P, thì khi đó các bạn quay ra là khi chúng ta bật từ khóa lên là tự máy nó sẽ mặc định ở trạng thái P. Hoặc các bạn vào E và các bạn ấn xác định Enter, thì khi chúng ta bật lên từ khóa thì khóa điện lên thì tự khắc máy nó sẽ hiện là ở trạng thái chế độ làm việc là E. Đấy, các bạn hiểu vậy. Unit tức là đơn vị ở đây là đơn vị hệ mét, hoặc các bạn có thể dùng đơn vị khác. Sang đến with or without attachment. Chức năng này cho phép chúng ta có thể vô hiệu hóa mạch nối attachment, hoặc là cho có hiệu lực đối với mạch nối attachment. Nếu chúng ta ấn without attachment thì chúng ta sẽ vô hiệu hóa cái mạch nối với attachment, ví dụ như búa, ví dụ như là quạt ngoặc. Tiếp theo chúng ta sang đến mục attachment maintenance password. Cũng tương tự như vậy, cái này có thể cho phép vô hiệu hóa bảo vệ password cho màn hình cài đặt ở cái chế độ attachment, hoặc là không attachment, điều chỉnh sửa mật khẩu bật được thực hiện trong quá trình màn hình cài đặt hoặc là mặc định. Đấy, các bạn hiểu như vậy. Tiếp theo đến camera, đúng không ạ? Chúng ta vào đây chúng ta cũng có thể là tắt hoặc mở camera, và chúng ta có thể là cho 3 camera, 3 hình ảnh cùng một lúc được thực hiện, hoặc là chỉ có một hình ảnh thôi. Tương tự như vậy sang Ego, ta bật Ego thì chúng ta có thể cho bật cái cột Ego lên, hoặc chúng ta tắt cột Ego đi. Nếu như bật lên thì đấy các bạn nhìn thấy chữ on, nếu chúng ta tắt đi thì chúng ta chuyển sang off, chúng ta tắt đi thì cột Ego sẽ không hướng dẫn không bật trên màn hình nữa. Tiếp tục chúng ta sang đến Breaker Detect. Khi các bạn xác định Breaker Detect, các bạn ấn vào đây thì các bạn sẽ thấy là khi chế độ búa thì lưu lượng nó khác với cả chế độ thủy lực thông thường. Vì vậy nếu như các bạn ấn vào Breaker Detect, các bạn ấn Enable tức là Enable tức là nó có hiệu lực, và Disable tức là nó không có hiệu lực. Khi các bạn ấn nó chuyển xuống Disable không có hiệu lực, các bạn ấn vào đây thì khi đó người thợ vận hành sẽ bật máy dùng hệ thống thủy lực, nó sẽ không tự động link sang hệ thống búa nếu như họ chọn nhầm sang hệ thống búa. Đấy, các bạn chú ý. Như vậy trong phần default chúng ta xong, chúng ta sang tiếp phần điều chỉnh adjustment. Khi các bạn ấn vào F6 adjustment thì trong này nó có những các hạng mục sau. Thứ nhất là lưu lượng của điều chỉnh lưu lượng của bơm trước, điều chỉnh lưu lượng của bơm sau, và điều chỉnh
tốc độ của xe, và cuối cùng là điều chỉnh cái lưu lượng cho attachment. Thứ nhất, chúng ta đi vào cái điều chỉnh của bơm. Ở đây các bạn nhìn thấy là chúng ta có thể điều chỉnh được lưu lượng của bơm cho tăng lên hoặc giảm đi. Ở đây nó chỉ dạng 10 đơn vị. Sau khi các bạn ấn rồi, các bạn sẽ xác nhận enter. Các bạn chuyển xuống điều chỉnh lưu lượng bơm sau cũng như vậy. Đối với điều chỉnh tốc độ của xe, các bạn có thể cho nhanh lên hoặc chậm đi. Sau đó thì các bạn quay ra điều chỉnh attachment cũng như thế, các bạn cũng thể cho tăng lên và chúng ta giảm đi, và cuối cùng ta quay ra ngoài. Tiếp theo, hạng mục tiếp theo đó là cut in cut out cylinder. Khi các bạn vào đây thì các bạn sẽ có số thứ tự máy từ 1 đến 6, và các bạn ấn xác nhận enter thì khi đó nó sẽ cắt một máy. Các bạn muốn cắt 2 máy thì các bạn chuyển sang số 2 và các bạn ấn enter F6 tiếp. Và các bạn khi các bạn không cắt thì các bạn ấn F6 tiếp, và như vậy là nó sẽ không cắt nữa. Ở đây là khi chúng ta cắt thì lưu lượng của bơm phải tăng lên. Nếu lưu lượng của bơm không tăng lên tức là kim bị hỏng. Như vậy chúng ta sang đến mục tiếp theo đó là low injection. Low injection hạng mục này điểm cho các bạn khi mà chúng ta để máy low, chúng ta cần khởi động máy trước khi cho nổ thì chúng ta vào chế độ này, sau đó chúng ta bật từ khóa lên thì máy sẽ không nổ được. Lúc này cũng kiểu như xe máy chúng ta tắt từ khóa điện đi và chúng ta đạt để cho nó hệ thống nhiên liệu nó sốc vào, nó chui vào trong các đường ống sẵn sàng chuẩn bị nổ, thì khi chúng ta nổ nó sẽ dễ dàng hơn. Tiếp theo đến hạng mục tiếp theo là fueling consumption. Hạng mục này để cho các bạn đo được cái tại thời điểm hiện tại cũng như chế độ hiện tại các bạn lưu lượng nhiên liệu tiêu hết bao nhiêu lít trên một giờ. Tiếp theo các bạn sang đến mục công tắc setting. Công tắc setting khi các bạn vào đây các bạn sẽ xác định được cái việc đặt các thiết bị cũng như các thông số thiết bị của công tắc. Ví dụ ở đây chẳng hạn các bạn sẽ thấy là công tắc hệ thống ta là mở, giờ GP time, giờ giấc. Tiếp tục các bạn sang đến GPS communication. Ở đây nó sẽ cho các bạn biết cách truyền thông dữ liệu cũng như là vị trí của máy, cũng như là tình trạng có đặt gửi tin nhắn hay là không. Tiếp theo nó sẽ cho chúng biết được thông số của modem series của máy. Tiếp theo các bạn sang đến phần cuối cùng đó là service message. Service message để các bạn có thể trực tiếp đọc các tin nhắn hoặc xảy ra bao nhiêu giờ có cài để đặt tin nhắn có thể nhận được hay là không đối với cho người thợ vận hành, và các bạn cũng có thể xem được các nội dung tin nhắn đó là như thế nào. Như vậy tôi đã giới thiệu với các bạn đầy đủ 12 hạng mục trong chế độ dành cho thợ sửa chữa đối với màn hình máy PC208 máy xúc thủy lực của Komatsu. Khi vào chế độ này các bạn có thể xử lý được mọi thông tin cũng như là tìm hiểu được toàn bộ các hệ thống lỗi cũng như cách xử lý lỗi mà chúng ta có thể sửa chữa được máy một cách hoàn thiện mà không cần bất cứ một giấy tờ nào đi kèm. Như vậy các bạn một lần nữa các bạn có thể sử dụng chế độ dành cho thợ kỹ thuật để sửa chữa xe. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe và xem video này. Trước khi sang đến phần mục tiếp theo, mong các bạn hãy ủng hộ kênh của chúng tôi và chia sẻ, like và chia sẻ cũng như là comment ở phần dưới nếu các bạn có câu hỏi gì cho mọi người để nhằm mục đích nâng cao kiến thức của người Việt Nam chúng ta. Mong các bạn mọi đóng góp ý kiến gửi về địa chỉ loi.komatsuvietnam@gmail.com. Xin chân thành cảm ơn các bạn. Xin tạm biệt, hẹn các bạn ở video tiếp theo.